Có bao giờ cô bác, anh chị và các bạn muốn làm món bánh da lợn sơn thủy để đãi tiệc cho gia đình của mình, nhưng mà không biết cách nào để làm vừa nhanh vừa gọn mà nó đẹp không? Hôm nay Hana xin chia sẻ cách làm vô cùng đơn giản. Chỉ cần cô bác, anh chị và các bạn có một cái chai nhựa rỗng ở nhà là mình hoàn toàn có thể làm được. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Trước tiên, để chuẩn bị phần bột màu trắng, Hana sử dụng 140g bột gạo, 45g bột năng. Để cho bánh được mềm và ngon hơn thì mình sẽ pha thêm 10g bột mì đa dụng và rây đều hỗn hợp bột. Đây là 275g nước cốt dừa. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cho vào một lần. Mình sẽ cho vào từ từ 1/2 nước cốt dừa và khuấy cho tới khi hỗn hợp sệt lại, giống như cách Hana chia sẻ để làm bột bánh cuốn. Sau khi bột sệt lại thì thêm vào 1 muỗng cà phê dầu ăn và khuấy đều. Mình làm như vậy phần bánh sẽ được mềm và mượt hơn. Khi hỗn hợp bột dầu thật là hòa quyện thì mình mới cho hết phần nước cốt dừa vào, khuấy đều và để qua một bên. Tiếp theo bắt một cái son nhỏ lên bếp, cho vào 150g đường cát, 1/4 muỗng cà phê muối và 100g nước cốt dừa. Chỉ cần nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn. Cô bác, anh chị và các bạn không cần phải nấu sôi. Nước cốt dừa này ấm khoảng 45 tới 55 độ C. Sau khi đường tan hoàn toàn thì mình sẽ tắt bếp và cho từ từ phần nước cốt dừa này vào tô bột lúc nãy, vừa cho vừa khuấy. Để cho bánh được thơm ngon hơn thì Hana cho thêm vào 1 muỗng cà phê nước vani. Vì phần bột này màu trắng nên khi mình hấp sẽ có màu trắng đục của bột, không được đẹp. Để làm nổi bật các hoa văn màu trắng bên trong thì cô bác, anh chị và các bạn thêm vào khoảng 3 giọt màu trắng. Nếu không thích, cô bác, anh chị và các bạn cũng có thể bỏ qua, nhưng phần bánh của mình sẽ bị chìm, không được nổi bật. Sau đó lật bột qua rây cho bột được mịn và để qua một bên. Phần bột màu xanh thì làm giống như bột màu trắng. Bột màu xanh Hana sử dụng 110g bột năng, 10g bột mì. Nước lá dứa thì mình dùng 170g nước lá dứa. Lá dứa này Hana xay từ 20g lá dứa và 200g nước ấm. Sau khi xay xong mình lọc lấy 170g nước lá dứa. Dầu ăn thì mình chỉ sử dụng 1/2 muỗng cà phê dầu. Để nấu phần đường và nước cốt thì mình sẽ dùng 80g đường cát, 80g nước cốt dừa và một xíu muối. Mình cũng nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn. Sau đó vừa khuấy bột vừa đổ từ từ phần nước cốt dừa này vào và lượt qua rây. Để tạo màu xanh đẹp hơn thì Hana có sử dụng thêm một ít tinh dầu lá dứa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình cũng có thể bỏ qua phần này. Và cuối cùng là bột màu cà phê. Hana sử dụng 2 muỗng canh bột cà phê hòa tan, 1 muỗng canh đường cát và 170g nước ấm, khuấy đều cho hỗn hợp cà phê và đường tan hoàn toàn. Nguyên liệu làm bột cà phê y chang như là bột lá dứa, mình chỉ cần thay thế 170g nước lá dứa bằng 170g nước cà phê. Hana có để công thức ở dưới phần mô tả. Sau khi làm xong bột thì mình để khoảng 15 phút cho bột nở.
Sau 15 phút thì cô bác, anh chị và các bạn chuẩn bị sẵn một xửng nước sôi. Để múc cho phần bột đều nhau, mình sẽ dùng 3 cái muỗng có cùng kích cỡ. Trước khi cho bột vào khuôn thì mình sẽ khuấy đều bột lên. Đây là khuôn hoa của Hana sử dụng, có kích thước khoảng 4,5 cm và chiều cao khoảng 2 cm. Cô bác, anh chị và các bạn có thể dùng bất cứ loại khuôn nào mình có. Cho khuôn lên xửng nước sôi, khuấy đều màu trắng lên và múc một ít màu trắng cho lên để làm phần nhị hoa. Để tạo những hoa văn có nét đẹp hơn thì mình sẽ cho một ít màu trắng chung quanh cánh hoa. Cô bác, anh chị và các bạn đừng làm nhiều quá, không đẹp. Mình chỉ cần nhiễu 1-2 giọt là được. Và hấp 2 phút cho tới khi bột chín hoàn toàn. Trong thời gian chờ bột chín, mình chuẩn bị khuôn. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại chai nhựa nào mình có, không nhất thiết phải giống như của Hana. Sau đó mình sẽ cắt một lỗ hổng phía trên. Phần bột trắng thì mình cho vào 3 muỗng canh. Bột màu nâu và bột màu xanh mình cho vào ít hơn. Chỉ cho vào bằng 1/2 lượng bột màu trắng. Và hai bột này mình sẽ cho hai phía khác nhau. Cô bác, anh chị và các bạn đừng đổ chồng lên nhau, không được đẹp. Trước khi đổ bột vào khuôn, mình cũng nhớ khuấy đều bột lên. Phần hoa văn màu trắng bắt buộc phải chín hoàn toàn. Vì nếu cô bác, anh chị và các bạn nấu chưa chín, mình đổ bột vào, phần hoa văn sẽ bị chìm, không được đẹp. Mình sẽ đổ bột vào dày khoảng 0,2 cm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn nghiêng chai đổ một lần thì phần hoa văn không được đẹp. Trước tiên mình sẽ rót một ít bột vào mỗi khuôn cho tới khi phần bột trong khuôn hiện ra phần hoa văn đẹp thì lúc đó mình mới rót tiếp cho tới khi bột dày khoảng 0,2 cm. Và đậy nắp lại. Lớp này mình sẽ hấp 3 phút. Các lớp kế tiếp mình cũng làm tương tự như lớp thứ hai và cũng hấp 3 phút. Nếu khuôn cô bác, anh chị và các bạn bự hơn thì mình canh thời gian hấp lâu hơn một xíu nha, hoặc cho tới khi bột bên trong chín trong là được. Chỉ cần cô bác, anh chị và các bạn để ý kỹ những gì Hana chia sẻ thì phần bánh tạo hoa văn bên trong rất là đẹp. Cách đổ bằng chai này Hana đã chia sẻ một lần để làm rau câu sơn thủy. Mùa lễ Tết sắp tới, Hana nghĩ ra làm bánh da lợn như vậy, làm cho bữa tiệc gia đình của mình trông ngon và hấp dẫn hơn. Tổng cộng, phần nước cốt dừa hôm nay Hana sử dụng là 535g. Nhưng mà cái lon nước cốt dừa mình mua thường chỉ có 400g. Vì vậy, trước khi làm, cô bác, anh chị và các bạn thêm nước vào cho đủ 535g nước cốt dừa. Mình làm như vậy thì phần bánh mình sẽ không có quá béo, ăn sẽ không bị ngán. Và mình sẽ tiết kiệm được phần nước cốt dừa, không cần phải khui lon tiếp theo. Thì nước cốt dừa của mình sẽ không bị lỡ cỡ. Lớp cuối cùng thì mình sẽ hấp 5 phút cho phần bột trong khuôn chín hoàn toàn. Nếu khuôn cô bác, anh chị và các bạn bự hơn, mình nhớ canh lại thời gian. Sau khi bột chín, mình lấy tăm xăm vào. Nếu đầu tăm không có dính bột là bánh đã chín hoàn toàn, mình sẽ tắt bếp lấy ra. Để giúp bánh được mau nguội hơn, mình sẽ cho khuôn bánh vào xửng nước lạnh. Sau đó để cho bánh được nguội hoàn toàn mình mới lấy bánh ra. Và đây là thành phẩm bánh của Hana. Phần hoa văn với màu sắc rất là bắt mắt. Với cách pha bột này, bánh sẽ ăn dai dai giòn giòn rất là ngon. Vị ngọt thì vừa phải. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích món bánh này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân của mình.